đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Địch Lệ Nhiệt Ba tuyên chiến với Đàm Tùng Vận, nhưng sao dân tình lại cho rằng nắm chắc kèo thua. Địch Lệ Nhiệt Ba khoe loạt báu vật liền thân, diện đồ cắt xẻ táo bạo, làn da phát sáng vẫn chưa nóng bằng điểm này tại sự kiện khiến công chúng mãn nhãn. Địch Lệ Nhiệt Ba và Đàm Tùng Vận sẽ đối đầu nhau trong tháng 3 này. 2023 được xem là đường đua khốc liệt của dàn mỹ nhân Hoa ngữ. Mới đây, trên mạng đã lan truyền một danh sách phim sẽ chiếu đài vào tháng 3 này khiến công chúng chú ý. Theo đó, những bộ phim chiếu đài này đều là tác phẩm chất lượng và mở ra một cuộc cạnh tranh rating gay gắt. Đáng chú ý nhất phải kể đến phim của hai nữ diễn viên đình đám lứa 9X là Địch Lệ Nhiệt Ba và Đàm Tùng Vận. Cùng có phim lên sóng, hai người đẹp này sẽ khó tránh được việc bị đặt lên bàn cân so sánh. Tuy nhiên, đa số ý kiến đều cho rằng Đàm Tùng Vận có nhiều lợi thế hơn hẳn nàng mỹ nữ Tân Cương. Theo thông tin được đưa ra, công tố Tinh Anh của Địch Lệ Nhiệt Ba sẽ lên sóng vào ngày 12 tháng 3 trên đài Chiết Giang. Trong khi đó, Quy Lộ của Đàm Tùng Vận sẽ chiếu vào 13/3 trên đài Hồ Nam. Dân tình cho rằng đài Chiết Giang không có lượng khán giả cao bằng Hồ Nam nên sẽ khó mà cạnh tranh khoản rating khi phim chiếu được. Trước đó, có nguồn tin cho biết công tố Tinh Anh của Địch Lệ Nhiệt Ba vốn định sẽ phát sóng trên CCTV nhưng cuối cùng lại bị mất cơ hội. Bên cạnh đó, diễn xuất của hai ngôi sao này cũng có cách biệt rất lớn. Trong khi Đàm Tùng Vận thường xuyên được khen ngợi thì diễn xuất của Địch Lệ Nhiệt Ba lại rất thất thường. Tuy có cải thiện nhưng ở trailer công tố Tinh Anh cô nàng lại khiến nhiều người thất vọng vì ánh mắt vô hồn biểu cảm đơ cứng của mình. Thêm một lý do nữa khiến nhiều người cho rằng Đàm Tùng Vận sẽ thắng thế trong cuộc chiến lần này là vì phim của cô nàng có đề tài dễ thu hút người xem hơn. Trong khi đó phim của Địch Lệ Nhiệt Ba lại bị nhận xét là khô khan, kén người xem. Tuy nhiên, việc công tố Tinh Anh và Quy Lộ có thực sự lên sóng vào tháng 3 này hay không vẫn còn là ẩn số lớn. Thêm vào đó, phim của Địch Lệ Nhiệt Ba lại sở hữu dàn diễn viên thực lực cực kỳ đáng nể nên khó mà đoán trước được. Nghỉ dưỡng trong một thời gian dài bất thường nên Địch Lệ Nhiệt Ba liên tục vướng phải tin đồn thất thiệt. Đỉnh điểm là chuyện blogger loan tin cô đã mang thai và bí mật ra nước ngoài sinh con. Phòng làm việc Thanh Minh cũng không cản được bàn tay gõ phím của blogger. Cuối cùng, mỹ nhân Tân Cương phải đích thân ra mặt chứng minh sự trong sạch. Giải thích về việc bản thân im hơi lặng tiếng suốt 8 tháng trời, Địch Lệ Nhiệt Ba cho biết, trước đây tôi làm việc suốt ngày đêm, không có thời gian dành cho cuộc sống riêng. Mọi người làm việc một tuần đã mong tới cuối tuần để được nghỉ ngơi, còn tôi đã hoạt động không ngừng nghỉ suốt 6 năm như vậy. Do đó, tôi cảm thấy mệt mỏi và muốn có khoảng thời gian nghỉ ngơi để nạp lại năng lượng. Mới đây, phòng làm việc của Địch Lệ Nhiệt Ba đã chia sẻ hình ảnh mới nhất của nữ diễn viên. Trong lần tham dự sự kiện này, mỹ nhân Tân Cương mặc một chiếc váy đính pha lê vàng bó sát khoe vòng eo thon gọn và xương cánh bướm đẹp tuyệt, với những lọn tóc xoăn nhẹ nhàng thể hiện sự sang trọng. Không chỉ người hâm mộ mà ngay cả tim qua đường cũng muốn xỉu lên xỉu xuống vì khí chất kiêu sa, sang chảnh và khuôn mặt đẹp như tượng tạc của cô nàng. Đặc biệt, thân hình trời ban của Địch Lệ Nhiệt Ba khiến bao cô gái phải suýt xoa ao ước. Trong loạt ảnh được cộng đồng mạng truyền tay nhau, Địch Lệ Nhiệt Ba đã khoe trọn mọi báu vật trên cơ thể và gương mặt. Những bức ảnh chụp cận mặt, mỹ nhân Tân Cương làm người ta ghen tị vì góc nghiêng trời ban, làn da trắng tựa bông bưởi. Ảnh chụp toàn thân, cộng đồng mạng không thể rời mắt khỏi phần xương cánh bướm mảnh mai, mềm mại của người đẹp. Tại sự kiện lần này, Địch Lệ Nhiệt Ba còn có cơ hội chung khung hình với Tần Lam. Có thể thấy những bức ảnh chụp hai mỹ nhân được nhân gấp đôi view. Nhan sắc Tần Lam được cộng đồng mạng khen ngợi là tuyệt phẩm thì Địch Lệ Nhiệt Ba cũng 10 phân vẹn 10 so với đàn chị. Đặc biệt, Tần Lam còn nhiều hơn Địch Lệ Nhiệt Ba tới một giáp nhưng nữ diễn viên sinh năm 1979 vẫn vô cùng hấp dẫn và lôi cuốn, khiến người ta không thể rời mắt. Bình luận netizen, trời, thần thái Tần Lam đỉnh thế, nhìn phát có ấn tượng liền, hơn 40 tuổi rồi mà trẻ ghê gớm, không nghĩ Tần Lam hơn Địch Lệ Nhiệt Ba 13 tuổi đâu, vóc dáng với gương mặt quá đỉnh. Nhiệt Ba của trước kia là một viên ngọc vừa được mài phát sáng khiến người ta vừa nhìn là kinh diễm, còn Nhiệt Ba của bây giờ như viên ngọc được đất trời ôn dưỡng vậy, không những đẹp mà còn có nội hàm nữa, càng nhìn càng toát ra sự cao quý từ tận bên trong vậy. Cả hai cô đều đẹp luôn nha, Tần Lam quá trẻ so với tuổi, Nhiệt Ba thì sang trọng, quyến rũ, nói chung là tôi mê hết. Nhìn ảnh thôi không đã, phải xem video mới thấy Nhiệt Ba xinh xẻo tới mức nào, mê quá trời mê rồi. Nhìn chung, sau một thời gian nghỉ ngơi dài, 2 ngày qua Địch Lệ Nhiệt Ba đã chiêu đãi công chúng một bữa tiệc nhan sắc thịnh soạn. Sau khi loạt ảnh của Địch Lệ Nhiệt Ba được đăng tải trên mạng xã hội, nhiều người muốn xỉu với nhan sắc cực phẩm. Bất chấp các góc chụp lén, Địch Lệ Nhiệt Ba đều khoe trọn vẹn khí chất kiêu sa, sang chảnh như khổng tước của mình.
Vốn đã sở hữu thân hình mình hạt xương mai, Địch Lệ Nhiệt Ba còn chọn cho mình chiếc áo cắt xẻ táo bạo khoe được hết các ưu điểm trên cơ thể. Chiếc váy ôm sát tôn lên vòng eo mảnh khảnh không chút mỡ thừa cùng kiểu thiết kế cổ vuông trễ nải làm tôn được vòng một đầy đặn của Địch Lệ Nhiệt Ba. Một điểm nhấn nữa của chiếc váy này chính là phần hở lưng đến thiếu vải. Thế nhưng, phần xương cánh bướm và của mỹ nhân Tân Cương khiến dân mạng phải trầm trồ. Không ít ảnh và video quay lén Địch Lệ Nhiệt Ba nhưng không thể nào dìm được nhan sắc như tiên tử thế này.